Sau khi xong việc, Hạ Quyên Quyên tìm đến điểm liên lạc nơi Lực Chiến ở. Nhưng cô biết tung tích của Lực Chiến là bí mật. Điểm liên lạc đương nhiên cũng chẳng hay biết gì. Vẻ mặt Hạ Quyên Quyên lộ rõ sự thất vọng. Đang định rời đi thì... Đợi đã, cô là người nhà phải không? Ở đây chúng tôi có dịch vụ đánh điện tín cho thân nhân. Rẻ hơn bên ngoài một nửa đấy. Cô có muốn gửi điện tín cho chồng mình không? Mình mới ở cùng Lực Chiến có nửa ngày, chẳng biết nên nói gì cho phải. Hạ Quyên Quyên vắt óc suy nghĩ hồi lâu, đành viết một câu ngắn gọn. Ba đứa nhỏ đều khỏe cả. Đừng lo, Quyên sau đó cô hội quân với chủ nhiệm Trịnh rồi về nhà. Về đến nhà, ba đứa nhỏ đã chui vào chăn, ngủ say sưa rồi. Lúc này Hạ Quyên Quyên mới vào trong không gian, ngâm mình trong suối nước nóng dược liệu sau một ngày dài. Đôi chân đau nhức, cơ thể rã rời với đôi chân phồng rộp được thư giãn. Bỗng nhiên, một tiếng bùng vang lên bên tai. Hạ Quyên Quyên sững sờ, chợt mở bừng mắt ra, chỉ thấy Lực Chiến đang bị thương nặng, sắc mặt trắng bệch ngồi bên cạnh suối nước nóng. Vợ ơi! Lực Chiến thốt lên một tiếng rồi gục xuống. Cả người anh ngã quỵ xuống đất. Anh ấy đã ngất đi mất rồi. Lực Chiến, tỉnh lại đi. Thế nhưng dù Hạ Quyên Quyên có gọi thế nào, Lực Chiến vẫn hôn mê bất tỉnh. Tay chân Hạ Quyên Quyên run rẩy, nhất thời cô không còn sức để đứng dậy. Cô giơ tay tự tát mạnh vào mặt mình. Hít một hơi thật sâu mới bình tĩnh lại được. Không sợ, đây là không gian của mình. Cần gì có nấy. Mình nhất định phải cứu được anh ấy. Hạ Quyên Quyên dùng nước linh tuyền rửa vết thương cho Lực Chiến. Lần này cô nhìn thấy rất rõ ràng, vết thương đang chảy xì dâu nhanh chóng cầm lại. Xem ra lần trước ở trên núi, lúc cứu chữa cho con sói tuyết nhỏ đó, không phải là ảo giác. Nước linh tuyền này thực sự có công dụng chữa lành. Nếu đã như vậy, Lực Chiến, em nhất định sẽ cứu được anh. Sau khi xử lý xong vết thương, thấy cơn sốt cao của Lực Chiến cũng đang từ từ hạ nhiệt. Sức mạnh chống đỡ cho Hạ Quyên Quyên lúc này mới dường như tan biến. Cô ngồi bệt xuống bên cạnh Lực Chiến, toàn thân run rẩy không thôi, gần như không thể đứng dậy nổi nữa. Không gian của mình là dùng ý niệm để vào. Theo lý mà nói, đây phải là không gian riêng của một mình mới đúng. Rực rỡ Lực Chiến vào đây bằng cách nào chứ? Sau này liệu có giống như lần này, cứ thế tự nhiên đi vào không nhỉ? Ngay lúc cô đang đau đầu suy nghĩ, Lực Chiến mơ màng mở mắt ra. Anh đưa tay nắm lấy tay của Hạ Quyên Quyên. Vợ ơi, vợ à! Hạ Quyên Quyên giật mình. Nóng quá! Hạ Quyên Quyên theo bản năng định rút tay về. Thế nhưng đột nhiên, một cơn gió lạnh thấu xương cuốn theo tuyết trắng ập thẳng vào mặt. Tiếng gió tuyết gào thét dữ dội. Trước mắt là những ngọn đồi nhấp nhô. Địa hình cằn cỗi không một bóng cỏ, trên mặt đất phủ một lớp tuyết dày cộ. Không gian của mình xịn xò thế sao? Còn có thể đưa chúng mình dịch chuyển tức thời luôn. Hạ Quyên Quyên dùng ý niệm lập tức quay về không gian. Còn Lực Chiến thì sao? Sao anh ấy không vào không gian cùng mình? Không được, dù thế nào mình cũng không thể bỏ mặc anh ấy. Lực Chiến, vợ ơi, Quyên Quyên, sao em lại ở đây? Anh đang mơ sao? Không đúng, chắc là ý thức mình đang mơ hồ rồi. Mình phải tỉnh táo lại. Vẫn còn 2 tên cướp chưa xử lý xong. Lực Chiến một tay lần mò, rồi bất ngờ rút ra một món đồ chơi, tự rạch một đường thật mạnh lên tay mình. Xì dâu chảy ra ròng ròng, điều đó cũng giúp ý thức đang mơ hồ của anh tỉnh táo hơn đôi chút. Ha ha ha, hóa ra là trốn ở chỗ này. Đang ân ái mặn nồng với người tình cũ à? Xem ra cuối cùng cũng không trụ vững được nữa rồi nhỉ. Em gái nhỏ à, đừng trách bọn ta ra tay tàn nhẫn nhé. Có trách thì trách tên người tình này của cô không bảo vệ được cô. Đợi bọn ta tiễn hắn đi. Sau khi tiếp đãi cô tử tế, bọn ta sẽ gửi cô đi gặp người tình của mình. Hai người vừa nói, một kẻ trong đó từ sau tảng đá xông ra. Món đồ chơi trong tay chỉ thẳng vào Lực Chiến. Hạ Quyên Quyên sững sờ. Mọi chuyện này thật quá sức tưởng tượng. Rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì vậy? Một tiếng nổ vang lên. Trước khi Hạ Quyên Quyên kịp phản ứng, cơ thể cô đã được Lực Chiến ôm chặt lấy, rồi theo đà lăn mấy vòng trên nền tuyết. Lại một tiếng nổ nữa. Chỉ có điều phát này là do Lực Chiến bắn. Tên thanh niên ngoài 30 tuổi kia chưa kịp kêu lên tiếng nào đã ngã gục xuống đất. Cứ như vậy mà đăng xuất. Hạ Quyên Quyên theo bản năng nắm chặt lấy cánh tay Lực Chiến. Chạm vào, sự dính nhớp khiến tay cô không kìm được mà run lên. Vết thương trên người Lực Chiến, vừa nãy trong không gian mình đã giúp anh ấy cầm xi dâu rồi mà. Sao giờ lại chảy xi dâu nữa rồi? Chỉ có thể là do anh ấy bị thương mới. Phát đồ chơi vừa rồi của tên cướp đã làm anh ấy bị thương sao? Đừng sợ, là lúc này tôi bị trượt chân thôi, không sao đâu. Giờ tôi đã hiểu tại sao trên người anh ấy lại có nhiều vết cắt không quá nghiêm trọng như vậy. Có lẽ những vết thương đó là do anh ấy tự làm, để giữ cho mình được tỉnh táo chăng? Mẹ kiếp, Lực Chiến, cái đồ phản bội. Thằng khốn, nói cho mày biết,
Lão tử cho dù chỉ còn một mình thì vẫn có đồ chơi, có lương thực. Lão tử mẹ nó sẽ theo mày tới cùng, để xem cái đồ phản bội mày. Với vết nổ nặng thế kia thì trụ được mấy ngày. Để xem tao có vây cho mày đăng xuất luôn không. Rồi mày xem lão tử xử lý người phụ nữ của mày thế nào. Dám bứng tận gốc cả cái trại của tụi tao. Nếu không vây cho mày hẹo thì tao không còn là nhị đương gia của Thiên Vân Sơn nữa. Tên cướp vừa chửi bới, vừa ngông cuồng nhắm về phía Lực Chiến và Hạ Quyên Quyên, bắn liên tiếp mấy phát đồ chơi loạn xạ, mảnh đá vụn và tuyết bay tung tóe, rơi xuống rào rào. Lực Chiến bảo vệ chặt chẽ cho Hạ Quyên Quyên, mặc cho tuyết rơi đầy một bên vai. Hạ Quyên Quyên dần bình tĩnh lại, đầu óc cô xoay chuyển cực nhanh. Mình vừa mới cố thử đưa Lực Chiến cùng vào không gian. Nếu được như vậy, cho dù sau đó có rời khỏi không gian, vẫn ở trên ngọn núi hoang này cũng không sao. Với số nhu yếu phẩm trong không gian của mình, ai hẹo trước còn chưa biết đâu. Chỉ tiếc là việc vào không gian không thành công. Mình nhất quyết muốn đưa Lực Chiến vào cùng. Kết quả là ngay cả bản thân mình cũng không vào được. Nếu chỉ có một mình vào, có lẽ chắc chắn sẽ thành công. Nhưng bây giờ không, gian lại xuất hiện lỗ hổng vô lý này, khiến mình không dám thử bừa nữa. Vạn nhất mình tự vào không gian, lúc ra lại không phải ở ngọn núi hoang này. Vậy Lực Chiến phải làm sao? Thật sự để anh ấy đăng xuất tại đây ư? Anh còn mấy viên nữa? Lực Chiến khựng lại một chút, nhưng vẫn thành thật trả lời, 1 viên. Hạ Quyên Quyên gật đầu. Lực Chiến, anh đừng dọa em. Sao người anh lại nóng thế này? Anh tỉnh lại đi. Anh đừng đăng xuất mà. Nếu anh mà hẹo, em cũng không sống nổi đâu. Lực Chiến nhíu chặt mày, khựng lại một nhịp, đồng tử mới bất ngờ co rụt lại, hiểu ra ý đồ của Hạ Quyên Quyên. Hạ Quyên Quyên không đợi Lực Chiến mở lời, đã đưa tay bịt miệng anh lại. Ánh mắt lạnh lùng trong trẻo, hiện rõ vẻ kiên quyết lạ thường. Phía nhị đương gia không có động tĩnh gì, rõ ràng hắn không ngu đến mức tin ngay lời Hạ Quyên Quyên. Hạ Quyên Quyên lại cố ý lay người Lực Chiến, khiến tuyết trên tảng đá tiếp tục rơi xuống. Vừa giả vờ tuyệt vọng gọi lớn, Lực Chiến, anh không được ngủ. Thời tiết này, nếu ngủ quên là không tỉnh lại được đâu. Chúng tôi đầu hàng. Để nhị đương gia đưa anh xuống núi khám bác sĩ. Khi được cứu rồi anh hãy xin tha cho nhị đương gia. Nhị đương gia nghe Hạ Quyên Quyên nói thế, lòng vốn đã nguội lạnh bỗng chốc dao động. Dù tôi chẳng tin mấy lời này, nhưng con người ai cũng muốn được sống, chỉ cần có một tia hy vọng. Dù biết chắc 8 phần là cái bẫy, nhưng về mặt cảm xúc thì chẳng nỡ từ bỏ. Đợi xuống núi để Lực Chiến xin tha cho tôi. Những lời này chắc là nhảm nhí thôi, nhưng lỡ như là thật thì sao? Nói đi cũng phải nói lại. Đối phương, một người bị tôi làm bị thương, đang sốt cao mê sảng. Một người chỉ là một đứa con gái trẻ. Tôi hoàn toàn có thể ra tay giữ đường, xử lý cả hai. Quyền chủ động vẫn ở phía tôi. Hạ Quyên Quyên đợi một lúc, vẫn không thấy động tĩnh gì từ phía đối diện. Trong lòng không khỏi có chút sốt ruột. Thế là cô định dùng mỹ nhân kế để dụ dỗ gã đàn ông. Lực Chiến, anh tỉnh lại đi. Đại ca bên kia ơi, cầu xin anh hãy cứu lấy chồng tôi. Tôi nguyện làm tất cả mọi thứ. Bây giờ tôi ra ngoài đây, anh đừng dùng đồ chơi nhé, được không? Thế nhưng tên cướp độc thân mấy chục năm, cuối cùng cũng không cưỡng lại được cám dỗ. Khoan đã, cô ném hết đồ chơi và dụng cụ trên người Lực Chiến ra. Tên nhị đương gia này xem ra không có ngu. Ánh mắt Lực Chiến sâu thẳm, đưa hết đồ chơi và dụng cụ cho Hạ Quyên Quyên. Lực Chiến đây là giao cả mạng cho mình rồi. Nếu lỡ sai sót, cả hai chúng tôi sẽ đăng xuất trên núi tuyết này. Bất thình lình Lực Chiến ghé sát tai nàng. Nếu có biến, em cứ chạy đi, đừng lo cho anh. Hạ Quyên Quyên sững người, không được. Nếu em chạy là hại anh đăng xuất rồi. Cách này của mình liệu có quá mạo hiểm không? Môi Lực Chiến trắng bạch, nhưng ánh mắt lại lạnh lùng quyết đoán. Anh nắm chặt lấy tay Hạ Quyên Quyên. Vợ à, anh tin em. Có anh ở đây, sẽ không có chuyện gì đâu. Hạ Quyên Quyên cuối cùng cũng hạ quyết tâm, vứt món đồ chơi và dụng cụ ra phía ngoài tảng đá, đúng chỗ mà tên cướp có thể nhìn thấy. Nhị đương gia, đồ chơi và dụng cụ tôi đã vứt ra rồi. Ông cũng thấy rồi đó. Tôi thật sự chỉ muốn cứu người đàn ông của mình thôi. Bây giờ tôi sẽ ra ngoài, ông muốn làm gì tôi cũng được. Chỉ cần ông chịu cứu anh ấy là được. Hừ, người đàn bà này đúng là ngốc thật. Nếu thật sự có kẻ nào ló đầu ra, ta sẽ lập tức khai hỏa xử lý ngay. Bất kể mỹ nhân kế có tác dụng hay không, cứ thêm một lớp bảo hiểm vẫn tốt hơn. Hạ Quyên Quyên hít một hơi thật sâu, run rẩy giơ cao hai tay rồi bước ra ngoài. Khi tên cướp nhìn thấy Hạ Quyên Quyên, trái tim hắn không khỏi dao động. Chính sự do dự đó đã khiến hắn không thể bóp cò. Trên gương mặt kiểu diễm của Hạ Quyên Quyên đầy vết nước mắt.
khóe mắt đỏ hoe, vẻ đẹp thê lương và đầy tuyệt vọng. Nhị đương gia, hắn nhìn món đồ chơi và dụng cụ bị vứt dưới đất, rồi lại nhìn qua Hạ Quyên Quyên với y phục xộc xệch. Trong lòng bỗng nảy ra ý đồ xấu xa. Cô lại đây, cấm được giở trò đấy. Nếu không cô và chồng cô đều sẽ bay màu cả. Hạ Quyên Quyên thở phào nhẹ nhõm. Xem ra tên nhị đương gia này đã cắn câu. Hạ Quyên Quyên vừa bước về phía nhị đương gia, vừa khóc lóc thảm thiết. Nhị đương gia, chồng tôi hiện đang hôn mê bất tỉnh. Cầu xin ông sớm đưa chúng tôi xuống núi gặp bác sĩ. Đợi Quyên Quyên đến gần, tên nhị đương gia bỗng nổi thú tính, đột ngột lao thẳng về phía Hạ Quyên Quyên. Hạ Quyên Quyên định vào không gian nghỉ ngơi một lát, không ngờ Lực Chiến lại đột ngột xuất hiện trong đó. Sau khi hai người rời khỏi không gian, lại chạm mặt đám cướp đang truy sát Lực Chiến. Con mụ này đến giờ vẫn còn nhớ thương thằng chồng đã đăng xuất kìa. Để xem sau khi tao xử lý xong cô em, tao sẽ tiễn chồng cô em đi xa luôn, rồi đưa cô em theo tao đi phiêu bạt giang hồ. Trong mắt Hạ Quyên Quyên lộ rõ vẻ tuyệt vọng và bàng hoàng. Ông, sao ông lại là người nuốt lời như vậy? Ông đã hứa sẽ cứu người đàn ông của tôi mà. Cứu hắn, mẹ kiếp cả cái trại của ta đã bị san phẳng rồi. Ta còn cứu hắn làm gì nữa? Huống hồ nếu cứu hắn, con nhỏ này liệu có còn toàn tâm toàn ý đi theo ta không? Tên phó trại đang rất vội vã, nhưng hắn còn chưa kịp chạm vào Quyên Quyên, một tiếng đoàng vang lên, cơ thể hắn bỗng chốc cứng đờ, rồi ngã nhào xuống nền tuyết. Lực Chiến tựa như một sứ giả tiễn đi điển trai, đứng ngay phía sau hắn, ánh mắt lạnh lùng và tàn nhẫn. Viên đồ chơi cuối cùng cũng đã hoàn thành nhiệm vụ. Hạ Quyên Quyên lúc này mới thấy sợ hãi, đôi chân bủn rủn đến mức không đứng vững. Thế nhưng lúc này cơ thể Lực Chiến bỗng đổ gục, ngã thẳng xuống nền tuyết. Lực Chiến. Thế nhưng Lực Chiến không hề có phản ứng gì. Hạ Quyên Quyên run rẩy ôm lấy Lực Chiến, một lần nữa cố gắng đưa anh vào không gian. Lần này vẫn không thành công. Mình rõ ràng không hề có ý định kể cho Lực Chiến về không gian của mình, nhưng bây giờ vì không thể đưa anh ấy đang bị thương vào đó, lòng mình thấy rất đau lòng. Hạ Quyên Quyên không còn cách nào khác, cô đành tự mình vào không gian, vội vàng lấy vài chiếc áo khoác quân đội để giữ ấm, cùng một ít thuốc mang ra. Hạ Quyên Quyên khoác áo quân đội lên người Lực Chiến trước, rồi run rẩy xử lý vết thương cho anh. Một lúc lâu sau, Lực Chiến mới tỉnh lại. Anh nhếch môi cười với Hạ Quyên Quyên. Vợ à, Hạ Quyên Quyên chẳng hiểu sao, nước mắt cứ thế trào ra. Thấy anh tỉnh lại, em mới yên tâm. Chỉ cần anh không ngất đi, em có thể dìu anh từ từ xuống núi, đưa anh đến bệnh viện an toàn. Hạ Quyên Quyên nghĩ như vậy, cũng không kịp suy nghĩ thêm gì, cô lại vào không gian một lần nữa, lấy sâu đến cô đến la và thực phẩm bổ sung năng lượng, rồi chuẩn bị quay trở ra. Chỉ là khi cô ấy thoát ra khỏi không gian một lần nữa, nơi cô quay lại không phải là bên cạnh Lực Chiến, mà lại là thôn Thanh Thủy. Hạ Quyên Quyên ngẩn người, lập tức vào lại không gian rồi đi ra, lặp đi lặp lại như vậy vài lần. Nhưng dù làm thế nào cũng không thể quay lại ngọn núi tuyết đó nữa. Cái không gian rách nát gì thế này, động đất mà anh ấy lại ở trên núi một mình với vết thương. Nếu mình không có ở đó, anh ấy có lẽ sẽ hẹo thật mất. Nhưng cả đêm hôm đó, dù cô có cố gắng ra sao, không gian cũng không thể dịch chuyển cô trở lại núi tuyết. Sáng sớm hôm sau khi trời còn chưa sáng, Quyên Quyên đã đến gõ cửa nhà bí thư Triệu của xã. Bí thư Triệu, tối qua cháu mơ thấy chồng cháu Lực Chiến gặp chuyện rồi. Cả đêm cháu không thể ngủ yên. Chú có thể viết cho cháu tờ giấy giới thiệu không? Cháu muốn lên điểm liên lạc của bộ đội trên huyện để hỏi thăm. Bí thư Triệu sững người, lý do này nghe hơi đột ngột, nhưng nhìn thấy gương mặt tiểu tụy và quầng thâm mắt sâu của Hạ Quyên Quyên, ông ấy vẫn có chút không đành lòng. Vợ Lực Chiến này, chắc do cháu lo lắng quá nên đêm mới nằm mơ thôi. Lực Chiến ở đơn vị, cháu có lên điểm liên lạc trên huyện, họ cũng chưa có tin tức gì ngay được đâu. Với lại, một người vợ trẻ như cháu định lên huyện bằng cách nào? Đường lên huyện cũng 30-40 dặm, đạp xe cũng mất cả nửa ngày đấy. Hay là thế này, đừng có, vội quá, để chú xem hôm nay trên trấn có ai đi huyện làm việc không, để họ lên huyện hỏi thăm giúp cho. Nghe bí thư Triệu nói vậy, Hạ Quyên Quyên cũng không tiện khăng khăng, đúng là mình cũng hơi đường đột. Chỉ vì một con ác mộng mà đòi xin giấy giới thiệu thì cũng thật sự không hợp lý cho lắm. Vậy bí thư Triệu nhờ chú hỏi giúp cháu với, nếu trên trấn có ai đưa cháu đi cùng thì tốt quá. Hạ Quyên Quyên cả ngày hôm đó cứ bồn chồn không yên, cơ thể mệt mỏi rã rời, nhưng lại không dám ngủ, vì cứ hễ nhắm mắt là lại nằm mơ thấy Lực Chiến nằm một mình giữa vùng tuyết trắng xóa. Dù gọi thế nào cũng không tỉnh lại. Đến chập tối, Hạ Quyên Quyên lại tới hợp tác xã một chuyến. Lần này cô dự định dù thế nào đi nữa, ngày mai cũng phải lên huyện một chuyến. Cháu đến đúng lúc lắm, ta đã bảo cháu lo hão mà. Lực Chiến chẳng phải đã gửi điện báo về rồi sao? Tim Hạ Quyên Quyên đập thình thịch không kiểm soát được, nhưng vẫn cố nén sự xúc động, run rẩy nhận lấy bức điện báo.
Nội dung điện báo rất ngắn gọn, nhưng rõ ràng không phải do Lực Chiến gửi. Người ký tên là Bạch Tử Hán, chẳng thấy Lực Chiến nói gì trong điện báo cả. Thằng bé này hồi nhỏ ít nói, thế mà cũng biết thương vợ gớm. Đây là điện báo khẩn từ quân đội đấy. Đi theo đường dây chuyên dụng, còn có đồng chí ở trạm điện báo quân đội, đặc biệt mang đến tận nơi. Hạ Quyên Quyên vừa nghe xong, ngược lại càng thêm lo lắng. Nếu Lực Chiến không sao, tại sao anh ấy không tự mình gửi bức điện này? Bây giờ điện báo lại gửi dưới danh nghĩa người khác. Vậy thì chứng tỏ tình hình của Lực Chiến em là không mấy lạc quan. Bí thư Triệu, đồng chí đưa điện báo còn ở đó không? Có thể cho cháu biết bức điện này được gửi từ đâu tới không ạ? Cháu muốn qua đó xem thử. Bí thư Triệu thấy điệu bộ này cũng bắt đầu lo lắng. Sao thế? Lực Chiến xảy ra chuyện thật à? Đồng chí đó vừa mới đi. Chắc là chưa đi xa đâu. Nhưng cậu ấy đạp xe đạp. Chúng ta phải mau chóng đuổi theo, nếu không sẽ không kịp mất. Hạ Quyên Quyên nhanh chóng thoát khỏi không gian, phát hiện không thể trở lại bên cạnh Lực Chiến được nữa. Thử liên tiếp mấy lần vẫn không thành công. Không còn cách nào khác, Hạ Quyên Quyên đành tìm bí thư. Nhờ bí thư viết cho mình một tờ giấy giới thiệu, lên huyện để nghe ngóng tin tức. Đồng Hương, mọi người là người làng Thanh Thủy phải không? Cho hỏi nhà họ Lực đi đường nào à? Hay bí thư Triệu và Hạ Quyên Quyên đều không khỏi sững người. Đồng chí, anh tìm nhà họ Lực có việc gì? Lực Chiến là người làng các bác đúng không? Thủ trưởng của chúng tôi bảo tôi đến đón vợ Lực Chiến. Cô con dâu mới về nhà anh ấy, phải đưa cô ấy đi gặp Lực Chiến ngay lập tức. Chuyện này rất gấp. Bác Di ơi, làm phiền bác chỉ đường cho tôi ngay với. Hạ Quyên Quyên sững sờ, trong ấn tượng của mình, Lực Chiến chỉ là một quân nhân bình thường thôi mà. Sao lại có người chuyên môn đến đón mình thế này? Thật là khéo quá, vị này chính là vợ mới của Lực Chiến đây. Đồng chí à, bé Lực Chiến có chuyện gì rồi sao? Sao các chú lại đích thân đến đón vợ nó thế này? Người đàn ông vừa nghe xong liền nhìn kỹ Hạ Quyên Quyên một lượt, lập tức đờ người ra. Không ngờ cô gái này lại xinh đẹp đến thế. Chẳng trách Lực Chiến chỉ về nhà nửa ngày trong đêm tân hôn mà đã nhớ vợ khôn nguôi rồi. Chị dâu, tôi là Bạch Tử Hán, đồng đội của anh Lực Chiến. Chắc chị đã nhận được bức điện báo đó rồi chứ? Là tôi gửi cho chị đấy. Hạ Quyên Quyên bị gọi như vậy thì có chút đỏ mặt, đồng thời cũng không khỏi thắc mắc, nếu người này trực tiếp lái xe đến đón mình thì tại sao còn phải gửi điện báo trước làm gì? Chị dâu, tình hình khẩn cấp, chị lên xe đi, chúng ta vừa đi vừa nói. Hiện tại Lực Chiến đang ở bệnh viện Hiệp Hòa tại Kinh Thị. Tim Hạ Quyên Quyên thắt lại. Bệnh viện Hiệp Hòa sao? Hạ Quyên Quyên không do dự nữa, trực tiếp lấy 10 đồng từ trên người ra. Bí thư Triệu, nhờ bác chuyển số tiền này cho chị dâu ba Chu Thu Hoa của cháu, nhờ chị ấy chăm sóc 3 đứa nhỏ giúp cháu với. Các người dựa vào cái gì mà cản tôi? Bây giờ tôi phải vào gặp Lực Chiến. Mấy người có biết tình hình anh ấy hiện tại rất phức tạp không? Cần người thân ở bên cạnh để động viên và cho anh ấy câu trả lời. Đồng chí Phương, chúng tôi hành động theo mệnh lệnh, không thể để những người không liên quan vào làm phiền Lực doanh trưởng nghỉ ngơi. Ngoài ra đây là bệnh viện, yêu cầu cô đừng làm loạn gây ảnh hưởng đến các bệnh nhân khác. Phương Vân Nhu tức giận đến mức khuôn mặt vốn thanh tú bỗng chốc vặn vẹo, trông xấu xí đi hẳn. Cái gì mà người không liên quan chứ? Tôi đã cùng Lực Chiến đối đầu với bọn cướp trên núi hoang, từng vào sinh ra tử với nhau. Nếu không phải tôi băng bó vết thương cho Lực Chiến, lại còn lấy áo khoác quân đội cho anh ấy giữ ấm, thì anh ấy đã đăng xuất từ lâu rồi. Với lại các người có biết bố tôi là ai không? Bố tôi chính là Phương Phần Tiến, sư trưởng đấy. Tôi cảnh cáo các người, nếu còn không chịu tránh ra, đừng trách tôi bảo bố kỷ luật các người. Hai lính gác lạnh lùng nhìn Phương Vân Nhu một cái. Đồng chí Phương, chúng tôi cảnh cáo cô lần cuối, nếu cô còn tiếp tục làm loạn, đừng trách chúng tôi không nể tình. Phương Vân Nhu, sao ở đâu cũng có mặt cô thế? Có phải cô không hại Lực Chiến đăng xuất thì không cam tâm đúng không? Hạ Quyên Quyên nghe lời của Bạch Tử Hán, đôi mày không tự chủ được mà khẽ nhíu lại. Nghe lời của Phương Vân Nhu vừa rồi, xem ra cô ta chính là người tình của Lực Chiến trên núi hoang đêm qua. Nếu đúng là như vậy thì mắt nhìn người của Lực Chiến tệ thật đấy. Tôi còn tưởng là nhân vật tầm cỡ nào. Nhưng Bạch Tử Hán nói cô ta hại Lực Chiến. Là chuyện như thế nào? Bạch Tử Hán, anh đến đúng lúc lắm. Anh mau giải thích với họ đi. Tôi và Lực Chiến có mối quan hệ rất thân thiết. Đêm qua cũng chính tôi đã cứu Lực Chiến. Cô ta đang nói dở thì chú ý thấy Hạ Quyên Quyên bên cạnh Bạch Tử Hán, không khỏi ngẩn người ra một lúc. Người đàn bà này là ai? Sao trông giống hồ ly tinh thế này? Nhìn cách ăn mặc quây một xén số này, nhìn là biết hạng thôn nữ vô học ngu dốt rồi. Sao có thể so bì với nòng cốt Đoàn Văn Công như tôi? Tôi nghe nói Bạch Tử Hán đi đón vợ mà gia đình cưới cho Lực Chiến
Chẳng lẽ người đàn bà này chính là Hạ Quyên Quyên? Nhìn thấu tâm tư của Phương Vân Nhu trong một nốt nhạc, khóe môi hiện lên một nụ cười giễu cợt. Tạm thời chỉ lạnh, lùng quan sát xem sao. Cô và Lực Chiến quan hệ thân thiết sao? Tôi cảnh cáo cô, lần này cô tự ý hành động, khiến thân phận nằm vùng của Lực Chiến bị lộ. Để cứu cô mà anh ấy còn bị trúng đồ chơi và trọng thương, suýt chút nữa là đăng xuất trên núi hoang rồi. Giờ cô còn muốn hắt nước bẩn lên người Lực Chiến sao? Muốn làm tổn hại danh dự của Lực Chiến à? Tôi cảnh cáo cô, Lực Chiến người ta đã kết hôn, có vợ rồi. Cô mà còn dám nói bậy, đừng trách tôi không khách khí với cô nhé. Phương Vân Nhu lườm Hạ Quyên Quyên một cái đầy thù địch. Bạch Tử Hán, anh nói Lực Chiến. Cô vợ mà gia đình cưới cho anh ấy ở dưới quê chính là cô ta sao? Anh nhìn cái bộ dạng thôn nữ vô học này xem. Cô ta làm sao mà xứng với Lực Chiến chứ? Chẳng phải cũng cùng một ruột với bà mẹ quê. Thiên vị của anh ta sao? Bày mưu tính kế để vắt kiệt tiền lương của Lực Chiến thôi. Hừ, Lực Chiến thích tôi. Đêm qua ở trên núi hoang, anh ấy đã đồng ý sẽ ly hôn với cô vợ vô học kia để ở bên tôi. Bạch Tử Hán vừa nghe xong, tức đến mức hai tay nắm chặt thành quyền. Phương Vân Nhu, cô cầm miệng lại. Cái thứ sao trời gây họa này trông thật thảm hại. Lấy đâu ra tự tin thế? Nếu không phải vì cô ta là con gái cấp trên của tôi đã sớm xông lên vả cho mấy cái vào mồm rồi. Lúc Bạch Tử Hán đang sôi máu, chát chát, hai tiếng động giòn giã vang lên. Phương Vân Nhu trực tiếp bị vả đến ngơ ngác. Cô ta ôm lấy khuôn mặt đang sưng vù, kinh hãi nhìn Hạ Quyên Quyên. Trời đất, đúng là mỹ nhân ít nói mà máu chiến thật. Chị dâu dưới quê này gắt quá đi. Cô, sao cô lại tác động vật lý người khác hả? Tôi chính là một thôn nữ quê mùa đấy. Cô dám hại người đàn ông của tôi không tẩn cô thì không phải vợ Lực Chiến. Cô, cái đồ thôn nữ vô học này, cô có hiểu pháp luật không hả? Đây là Kim Thị, chứ không phải cái xó nối nhà cô đâu. Cô dám đánh người vô cớ, tôi có thể báo cảnh sát bắt cô. Các người cũng thấy rồi đấy. Vừa rồi con mẹ quê mùa này vô cớ vả tôi. Các người mau giúp tôi báo cảnh sát đi. Mọi người đều nhìn Phương Vân Nhu, nhưng chẳng ai thèm nhúc nhích. Có lẽ tôi không hiểu thật, pháp luật thì tôi không biết, nhưng chắc chắn cô không có lễ độ. Nửa đêm nửa hôm làm bại hoại danh tiếng người đàn ông của tôi. Đây là bệnh viện, không phải nhà cô. Cô tưởng ai cũng chiều chuộng cô như cha cô chắc. Bạch Tử Hán trong lòng vô cùng phấn khích, ánh mắt đầy ngưỡng mộ nhìn Hạ Quyên Quyên. Chẳng trách Lực Chiến vừa về gặp vợ một lần là đã một lòng một dạ như thế. Chị dâu này đúng là vừa có nhan sắc, lại vừa lợi hại nữa. Nhưng từ pháp luật này nghe cũng gắt thật. Sao chị dâu lại nói ra tự nhiên thế nhỉ? Chị dâu, chị có biết pháp luật là gì không? Hạ Quyên Quyên rất cảnh giác, liếc nhìn Bạch Tử Hán một cái. Tôi chẳng biết pháp luật là gì, nhưng lễ phép thì tôi vẫn hiểu. Một câu nói trúng hai đích. Khâm phục thật. Con mụ nhà quê này, tao xử đẹp mày. Chỉ tiếc là cô ta còn chưa kịp xông tới, đã bị hai người cảnh vệ, mỗi người một bên tóm chặt lấy cánh tay. Đồng chí Phương, chúng tôi đã cảnh báo cô mấy lần rồi. Bây giờ đành phải mời cô rời khỏi bệnh viện ngay lập tức. Các người buông tôi ra. Cha tôi là Phương Phần Tiến, là cấp trên của các người đấy. Tôi bị con mụ nhà quê đó tác động. Sao các người không đi bắt con mụ nhà quê đã tác động tôi? Các người bắt nạt người khác, nửa đêm nửa hôm còn ồn ào cái gì? Ai không biết còn tưởng đây là cái chợ đấy. Còn ra cái hệ thống gì của bệnh viện Hiệp Hòa nữa. Báo cáo lão thủ trưởng, Phương Vân Nhu nửa đêm đòi vào thăm Lực Chiến, bị chặn lại. Thế là gây chuyện ở Mỹ. Lăng nhăng, Phương Phần Tiến đâu? Bảo ông ta lập tức đưa con gái cưng của mình về ngay. Lão thủ trưởng nói xong thì chú ý đến Hạ Quyên Quyên đang đứng bên cạnh. Vị này chính là vợ mới cưới của Lực Chiến, tên là Hạ Quyên Quyên. Lão thủ trưởng gật đầu. Đã gặp Lực Chiến chưa? Vẫn chưa à? Cháu vừa mới đến, bị Phương Vân Nhu quấy rầy nên bị trì hoãn ạ. Vậy thì cứ vào đi. Lực Chiến đã qua cơn nguy kịch, nhưng vẫn chưa tỉnh lại. Hạ Quyên Quyên nghe xong lời này, đầu óc vốn đang căng như dây đàn, vừa buông lỏng là chân tay bủn rủn. Trên giường bệnh, Lực Chiến nhắm nghiền mắt, sắc mặt vẫn còn trắng bệch, nhưng đôi môi đã bắt đầu hồi phục, có chút sắc xi râu, trông ổn hơn nhiều so với lúc ở trên núi hoang. Hạ Quyên Quyên đi đến bên giường, đột nhiên mí mắt Lực Chiến động đậy rồi mở mắt ra. Khi thấy Hạ Quyên Quyên, anh không khỏi ngẩn người. Lúc ở trên núi, vết thương của anh bị nhiễm trùng, cơn sốt cao không dứt, mơ hồ nhớ lại đột nhiên đến một nơi rất ấm áp, một nơi rất đẹp. Vợ đang tắm, rồi vợ băng bó vết thương cho anh uống thuốc và ăn đồ ăn, sau đó lại quay về núi tuyết. Vợ cũng đi theo qua đó, còn dùng mưu khiến tên phó bang chủ mất cảnh giác. Cuối cùng anh mới có thể tiễn hắn đi. Lúc đó thần trí anh không tỉnh táo, cứ ngỡ là hồi quang phản chiếu, nên mới ảo tưởng là vợ đang ở bên cạnh mình. Để nhìn anh lần cuối,
Chỉ là giờ đây Lực Chiến nhìn thấy Hạ Quyên Quyên, lại không kìm được sự nghi ngờ. Chẳng lẽ những gì anh mơ hồ nhớ được đều là sự thật sao? Vợ ơi Quyên Quyên, sao em lại ở đây? Hạ Quyên Quyên trong lòng lo lắng khôn nguôi. Anh ấy có nhớ những gì xảy ra đêm qua không? Có đột nhiên hỏi, mình về chuyện không gian không? Hạ Quyên Quyên nhắm mắt lại, nhanh chóng hạ quyết tâm trong lòng. Mình sẽ không chủ động nhắc đến chuyện không gian. Nếu Lực Chiến hỏi đến, thì mình sẽ giả vờ như không biết gì hết. Hạ Quyên Quyên còn chưa kịp trả lời, Bạch Tử Hán ở bên cạnh đã cười nói. Hạ Quyên Quyên và Bí thư Triệu vừa định đi đổi theo nhân viên bưu điện, không ngờ giữa đường lại gặp Bạch Tử Hán đến đón Hạ Quyên Quyên. Sau khi đến bệnh viện, lại gặp phải Phương Vân Nhu vô lý. Chẳng phải tôi đã lái xe suốt đêm đến tận nhà ông để đón chị dâu qua đây sao? Vớ vẩn, tôi có bị làm sao đâu. Đón cô ấy đến đây chẳng phải khiến cô ấy lo hơn sao? Không sao à? Đêm qua ông suýt đang sốt rồi mà còn bảo không sao. Hơn nữa tối qua ai vừa mới tỉnh lại đã lập tức bảo tôi đánh điện báo cho vợ để báo bình an hả? Giờ gặp được vợ rồi thì lại làm màu anh hùng. Hơn nữa nếu không phải ông được chuyển từ huyện về kinh thị, suốt dọc đường hôn mê cứ gọi tên vợ. Tất nhiên thủ trưởng không thể hạ lệnh cho tôi đi đón người ngay lập tức đâu. Lực Chiến không nén nổi đỏ mặt. Hạ Quyên Quyên cũng đỏ mặt theo. Chủ yếu là vì ảo giác về vợ quá chân thực. Vì sợ cô ấy lo lắng nên vừa tỉnh lại đã muốn báo bình an ngay. Giờ nghĩ lại nếu đó là ảo giác, Quyên Quyên chắc chắn sẽ không biết chuyện tôi gặp nguy kịch. Tôi mà gửi điện báo qua chẳng phải phản tác dụng, làm cô ấy lo lắng sao? Có lẽ trong thâm tâm tôi vẫn có những ảo giác đó là thật. Lực Chiến dịu dàng nhìn Hạ Quyên Quyên. Quyên Quyên, giờ anh không sao rồi, em đừng lo lắng quá. Anh không sao là tốt rồi. Lực Chiến lại nhìn về phía Bạch Tử Hán. Vừa nãy ông nói thủ trưởng chuyển tôi về kinh thị. Hiện tại tôi đang ở kinh thị sao? Đương nhiên là ở kinh thị rồi. Hơn nữa đâu chỉ có ba tôi, ngay cả ông cụ vừa nghe tin ông bị thương sốt cao hôn mê đã cho người đón ông đi suốt đêm. Đãi ngộ này so với đứa cháu ruột như tôi không biết còn tốt hơn bao nhiêu lần nữa. Lực Chiến nhìn rõ người vừa đến thì sững lại. Phó Tam ca. Phó Nam Chính liếc nhìn Hạ Quyên Quyên bên cạnh, ánh mắt thoáng qua một chút ngạc nhiên, nhưng sau đó lập tức trở lại bình thường. Vị này chính là vợ của Lực Chiến sao? Trông cũng xinh đẹp đấy chứ. Hạ Quyên Quyên bị khen đến mức đỏ mặt, nàng thẹn thùng cúi đầu. Phó Nam Chân bước tới kiểm tra kỹ cho Lực Chiến. Các chỉ số đều bình thường, đã qua giai đoạn nguy hiểm rồi. Tiếp theo chỉ cần tĩnh dưỡng thôi. Cậu vẫn giống như trước đây, đối với bản thân cũng đủ tàn nhẫn. Chưa nói đến chuyện khác, tự mình móc vật đó ra, còn dùng dụng cụ xử lý phần bị nhiễm trùng hoại tử. Những việc này người bình thường không làm được, nhưng cũng may là cậu đã làm như vậy. Cái mạng này mới coi như giữ lại được. Lực Chiến nghe xong sững người một lát. Chuyện lấy vật đó ra thì tôi có ấn tượng, nhưng chuyện cắt bỏ phần xương tấy hoại tử, sao tôi lại hoàn toàn không nhớ gì nhỉ? Lực Chiến nhìn về phía Hạ Quyên Quyên, ánh mắt sâu thẳm khó đoán. Hạ Quyên Quyên hơi chột dạ rời tầm mắt. Quyên Quyên, dạo này ở nhà thế nào rồi? Ba đứa nhỏ vẫn ổn chứ? Có ai làm khó em không? Ở nhà mọi chuyện đều ổn. Ba đứa nhỏ cũng rất ngoan. Nhưng sao anh thấy em có vẻ đầy ưu tư thế này? Có phải ở nhà xảy ra chuyện gì không? Nhà mình vẫn ổn mà, chỉ là gần Tết bận quá không có thời gian dọn dẹp. Nghĩ đến nhà cửa bừa bộn là em thấy hơi phiền lòng. Không sao, anh hiểu mà. Trước Tết ai cũng vậy. Đồng nghiệp của anh trước đây cũng thế. Cậu ấy bảo vợ cậu ấy đã so sánh mấy bên dịch vụ. Tổng vệ sinh trước Tết cứ phải là 58 đồng thành. Vừa an tâm lại vừa sạch sẽ. Đội ngũ chuyên nghiệp gọi là có mặt. Xuyên suốt dịp Tết không nghỉ. Vậy thì tốt quá rồi. Chuyện này giúp em giải quyết được rắc rối lớn. Đúng vậy, hơn nữa lau kính, vệ sinh đồ điện gia dụng, sửa chữa đồ đạc cũng dễ dàng xử lý. Dọn dẹp trước Tết anh đề xuất 58 đồng thành. Tiện lợi vậy sao? Để khi đó em sẽ xem thử. Nói xong, Hạ Quyên Quyên ngẩn người, chuyện này mà truy cứu sâu thêm, khó mà đảm bảo Lực Chiến sẽ không nghi ngờ. Nhưng dù sao thì cũng bị hỏi rồi, mình cứ giả vờ như không biết gì cho xong. May là Lực Chiến không mở miệng hỏi han gì thêm, mà quay sang nhìn Phó Nam Trinh và Bạch Tử Hán. Đến cả cụ cũng bị đánh động rồi sao? Chứ còn gì nữa, anh không biết lúc nãy ở đại sảnh, cụ vừa mới xuất hiện là không khí cả bệnh viện đã khác hẳn rồi. Phương Vân Nhu suýt chút nữa thì ngất xỉu vì sợ. Vừa dứt lời, ông cụ được đẩy đi vào. Ta là hổ sao? Mà có thể làm người ta sợ đến mức ngất xỉu. Người đàn ông trung niên tầm 40 tuổi tên Phó Vệ Tinh, là cha của Phó Nam Trinh, cũng là tư lệnh quân khu nơi Lực Chiến công tác. Bạch Tử Hán vội vàng đứng nghiêm chỉnh, có chút chột dạ. Thủ trưởng Vương, chẳng phải là cháu chỉ nói quá lên một chút thôi sao?
Lực Chiến thấy ông cụ và phó vệ tinh, liền gượng ngồi dậy, thực hiện một nghi thức chào quân đội chuẩn mực, nghẹn ngào hô to, thủ trưởng. Lực Chiến xin trở lại hàng ngũ. Ông cụ nhìn Lực Chiến, gật đầu một cái, nghỉ ngơi cho tốt. Rõ, ông cụ liếc mắt nhìn quanh. Căn phòng bệnh đầy rẫy người. Các anh không có việc gì khác thì đừng có đứng chôn chân ở đây nữa. Không thấy Lực Chiến cần nghỉ ngơi sao? Lực Chiến chỉ cần vợ nó ở bên cạnh là được rồi. Bạch Tử Hán và Phó Nam Trinh lập tức biết ý mà rời khỏi phòng bệnh. Ông nội, vợ của Lực Chiến trông xinh thật đấy. Nhưng mà trông cứ thế nào ấy nhỉ? Nhìn quen mắt lắm, cứ như là đã gặp ở đâu rồi vậy.